Khi một tổng thống tuyên chiến, còn tỷ phú chọn im lặng, nhưng cắt đứt đường dây chính trị bằng cách đổi số. Tháng 7 năm 2025, không còn là những dòng tweet úp mở, không còn là lời qua tiếng lại trên sân khấu vận động. Cuộc chiến giữa Donald Trump, cựu tổng thống đầy quyền lực, và Elon Musk, tỷ phú kiểm soát vệ tinh, AI và mạng xã hội, đã chính thức bước sang một giai đoạn chưa từng có trong lịch sử hiện đại. Đối đầu toàn diện về quyền lực, dữ liệu, quân sự và truyền thông. Một bên tìm cách ban hành đạo luật để kiểm soát trí tuệ nhân tạo, một bên im lặng rồi cắt toàn bộ đường truyền kết nối với chính phủ. Một bên đe dọa chấm dứt các hợp đồng quốc phòng, một bên rút API, ngắt vệ tinh và khiến cả hệ thống radar quân sự im lặng. Nếu một tổng thống có thể ra lệnh bằng micro, thì một tỷ phú có thể phản đòn chỉ bằng cách đổi số và biến mất khỏi hệ thống. Ai đúng, ai sai? Ai đang giữ quyền định hình nước Mỹ và cả thế giới? Chào mừng bạn đến với phần tiếp theo của cuộc chiến Trump-Musk. Một bên là tổng thống quyền lực nhất thế giới, một bên là tỷ phú giàu có và kỳ lạ nhất thế giới. Cuộc chiến giữa hai con người đặc biệt nhất hành tinh đã từng là đồng minh sẽ diễn biến ra sao? Hãy cùng YDN Discovery khám phá ngay sau đây. Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình tổng hợp thông tin quốc tế nổi bật của chúng tôi. Ngay sau đây là những nội dung chi tiết. Mời quý vị đón xem. Trump ra tay hủy hợp đồng SpaceX. Ngày 12 tháng 7 năm 2025, tại phòng bầu dục, Tổng thống Trump giáng một mệnh lệnh bất ngờ, rà soát toàn bộ hợp đồng với SpaceX, không ai, kể cả Elon Musk, được quyền bất tuân chính phủ. Nhưng khi kết quả rà soát được trình lên, một sự thật phũ phàng xuất hiện. Gần như toàn bộ dự án của SpaceX, từ Starship, Transporter đến Starlink, đều là trụ cột an ninh quốc gia. Trump muốn loại Musk khỏi hệ thống, nhưng chính hệ thống lại đang sống nhờ công nghệ của Musk. Một cú đòn tự dội ngược. Tuyên bố bất ngờ từ phòng bầu dục. Sáng ngày 12 tháng 7 năm 2025, tại phòng bầu dục, giữa cuộc họp nội các mở rộng kéo dài hơn 3 tiếng, Donald Trump đột ngột đứng dậy và phát đi một mệnh lệnh được mô tả là lạnh buốt và dứt khoát. Rà soát toàn bộ hợp đồng ưu tiên với SpaceX, từ vệ tinh đến ISS. Không ai, kể cả Elon Musk, được quyền đứng trên chính phủ. Theo nguồn tin rò rỉ từ Wall Street Journal, bầu không khí bên trong cuộc họp lập tức chuyển sang ngột ngạt, căng như dây đàn. Nhiều cố vấn quân sự và an ninh chỉ nhìn nhau mà không ai dám phản đối lập tức. Bởi đây không còn là chuyện hợp đồng, đây là tuyên chiến với một hệ sinh thái, nơi công nghệ tư nhân kiểm soát các hạ tầng cốt lõi của nhà nước. Trong giới nội bộ, lời lệnh của Trump không hẳn là bộc phát. Nó đến sau hàng loạt động thái bị xem là phản kháng lạnh từ phía Elon Musk, rút đại diện SpaceX khỏi các nhóm cố vấn liên bang, ngắt liên lạc API giữa xAI và hệ thống học máy của chính phủ, từ chối phản hồi các chỉ đạo chiến lược của Lầu Năm Góc liên quan Starlink. Và giọt nước tràn ly, Elon Musk đổi số điện thoại, ngắt mọi kênh liên hệ cá nhân với Trump, như chính Chủ tịch Hạ viện Mike Johnson tiết lộ sau đó. Theo các chuyên gia chính trị công nghệ, tuyên bố rà soát hợp đồng không chỉ là đòn cảnh báo mà là cách Trump kiểm tra xem mình còn quyền lực đến đâu. Đây là khoảnh khắc thử nghiệm xem liệu một tổng thống Mỹ có thể cắt dây một đế chế tư nhân nắm giữ hạ tầng dữ liệu, không gian và chiến tranh hiện đại. Nhưng ông không ngờ, chiếc dây ấy đang giữ cả hệ thống an ninh quốc gia. Phản ứng nội bộ, đòn gậy trúng chính mình. Ngay sau mệnh lệnh từ phòng bầu dục, một cuộc rà soát diện rộng được kích hoạt trong vòng 72 giờ. Các đơn vị khẩn thuộc Lầu Năm Góc, NASA và Bộ An ninh Nội địa được yêu cầu lập danh mục tất cả các hợp đồng đang hoạt động với SpaceX, từ vận tải ISS cho đến mạng vệ tinh phục vụ quân sự. Ý định ban đầu rất rõ, tìm khe hở để loại Elon Musk ra khỏi hạ tầng quốc gia. Nhưng điều họ tìm thấy lại khiến cả Nhà Trắng choáng váng. Theo tiết lộ của Wall Street Journal, kết luận nội bộ đưa ra là một cú sốc chiến lược. Hầu hết các hợp đồng với SpaceX đều là hạ tầng sống còn, không thể hủy bỏ mà không gây tổn hại nghiêm trọng đến an ninh quốc gia. Nói cách khác, Trump muốn bẻ gãy liên kết với Musk nhưng lại đang tự rút ống thở của chính phủ mình. Bởi vì 3 lý do sau đây. Một là Starship, lá chắn từ quỹ đạo, hệ thống vệ tinh mã hóa dữ liệu chiến thuật chuyên dụng cho Bộ Quốc phòng, đóng vai trò trung chuyển dữ liệu thời gian thực từ các vùng xung đột, bao gồm Donetsk, Zaporizhia, Ukraine,
Trường Sa, Hoàng Sa, Biển Đông, cao nguyên Golan, Biển Đỏ, Trung Đông. Không có Starshield, dữ liệu tác chiến sẽ bị trễ hoặc tắc nghẽn, khiến phản ứng quân sự rơi vào trạng thái mù thông tin. Hai là Transporter Program, vệ tinh cấp tốc, nền tảng phóng vệ tinh viễn thông và do thám vào quỹ đạo thấp chỉ trong 12 giờ từ khi có lệnh. Chi phí chỉ bằng 1/3 so với các hệ thống truyền thông như ULA hoặc Arianespace. Tính đến tháng 6 năm 2025, 72% vệ tinh trinh sát không gian thấp của Mỹ được đưa lên bằng SpaceX. Không ai khác, kể cả Blue Origin, có thể thay thế ngay. 3 là Starlink, mạng sống còn của NATO ở chiến trường. Là kênh liên lạc duy nhất giữa Bộ Chỉ huy NATO và các đơn vị tiền phương ở Kiev, Lviv và Kharkiv. Khi tín hiệu 5G và cáp quang bị phá hủy, Starlink là mạng kháng chiến kỹ thuật số duy nhất còn hoạt động. Giới chức quân sự Ukraine từng mô tả, nếu mất Starlink, chúng tôi sẽ phải quay lại dùng radio và bản đồ giấy. Từ một quyết định tưởng chừng là đòn trừng phạt, Nhà Trắng bàng hoàng nhận ra rằng không phải chính phủ đang kiểm soát Elon Musk, mà là hệ thống của Elon Musk đang kiểm soát khả năng phản ứng chiến lược của chính phủ. Cái bẫy chính trị tự tạo. Khi Tổng thống ra lệnh trừng phạt một cá nhân nhưng bị chính hệ thống quốc gia ngăn lại, Donald Trump giận dữ. Sau báo cáo nội các cho thấy chính phủ không thể cắt hợp đồng với SpaceX, ông đã thốt lên ngay trong phòng họp kín. Vậy là tôi không thể đụng vào một doanh nghiệp tư nhân đang chống lại tôi sao? Tôi là Tổng thống hợp chủng quốc mà lại bị khóa bởi mấy hợp đồng công nghệ. Nhưng không ai trong nội các trả lời. Không phải vì không có giải pháp, mà vì không ai dám gỡ chiếc cầu công nghệ mà chính phủ đang đứng giữa. Trump muốn loại bỏ Musk, nhưng có 3 lực cản đáng ngại. Thứ nhất, không thể hủy hợp đồng vì ngay lập tức ảnh hưởng tới phòng thủ NATO, liên lạc Ukraine và định vị vũ khí thời chiến. Thứ hai, không thể thay thế Musk vì Blue Origin chưa có năng lực triển khai mạng vệ tinh thời gian thực và không có sản phẩm thay thế XAI hay Starshield. Thứ ba, không thể phớt lờ vì Musk đã ngắt toàn bộ liên lạc, khiến chính phủ lâm vào trạng thái mất tín hiệu bên trong mạng sống chính mình. Một quan chức Lầu Năm Góc giấu tên chia sẻ với Wall Street Journal, đây là lần đầu tiên một tổng thống muốn loại bỏ một nhà thầu nhưng bị chính hệ thống an ninh giữ lại như một con tin công nghệ. Đây không còn là xung đột cá nhân giữa Trump và Musk, mà là một cuộc khủng hoảng lớn hơn khi quyền lực chính trị không còn khả năng kiểm soát hạ tầng chiến lược do tư nhân nắm giữ. Và trong trận chiến đó, Tổng thống không thể đe dọa nếu bên kia đã rút dây nguồn. Musk phản đòn, biến mất khỏi radar Nhà Trắng. Khi Tổng thống nhắn tin nhưng không còn số để nhắn, khi Nhà Trắng cần kết nối nhưng toàn bộ hệ thống đã bị rút cáp. Một tin nhắn không người nhận. Ngày 14 tháng 7 năm 2025, trong một phiên điều trần kín trước Ủy ban An ninh Quốc gia, Chủ tịch Hạ viện Mike Johnson tiết lộ một tình huống kỳ lạ nhưng đầy biểu tượng. Tổng thống Trump đã đích thân nhắn tin cho Elon Musk để tìm một lối thoát mềm, nhưng câu trả lời từ trợ lý là số điện thoại đã bị thay đổi. Không thông báo, không lời chào tạm biệt, chỉ là tắt sóng. Elon Musk, người từng là cầu nối chiến lược giữa Nhà Trắng và hạ tầng công nghệ, đã biến mất khỏi mọi kênh tiếp xúc chính thức. Không trả lời tin nhắn, không nhận điện thoại từ văn phòng chính phủ. Không phản hồi bất kỳ tín hiệu nào từ Lầu Năm Góc hay NASA. Một người từng giữ đường dây nóng công nghệ của nước Mỹ, giờ đây trở thành một vùng im lặng kỹ thuật số. Và điều khiến chính phủ Mỹ lo lắng không phải là Elon đang nói gì, mà là Elon không còn nói gì cả. Trong thời đại tín hiệu là quyền lực, thì ngắt tín hiệu chính là một hành động tuyên chiến không cần tuyên bố. Ngắt toàn bộ kênh liên lạc với chính quyền. Sau tin nhắn không người nhận, điều tiếp theo xảy ra không còn là ẩn dụ, mà là một cú shutdown kỹ thuật quy mô lớn. Theo xác nhận đồng thời từ Times of India và The Economic Times, Elon Musk đã thực hiện một động thái chưa từng có trong lịch sử công nghệ chính trị Mỹ, tự cách ly chiến lược khỏi hệ thần kinh của chính phủ liên bang. Ngắt kênh thư điện tử khẩn SpaceX Lầu Năm Góc. Đây là tuyến liên lạc ưu tiên loại 1 được mã hóa dùng riêng cho các tình huống phóng vệ tinh quân sự theo yêu cầu thời chiến, truyền tín hiệu chiến đấu ở Ukraine, Syria và Biển Đông, cảnh báo ISS khẩn cấp nếu mất kiểm soát. Nhưng từ ngày 15 tháng 7, các email gửi đến địa chỉ SpaceX Pentagon đều nhận về phản hồi tự động. Endpoint Inactive Request Denied. Một điểm chết
xuất hiện giữa không gian và phòng chiến lược của Lầu Năm Góc. Ngắt đường truyền giữa XAI và Ủy ban Quốc phòng. Trước đó, XAI từng cung cấp mô hình hành vi cử tri theo thời gian thực, bản đồ dữ liệu tư tưởng xã hội, cảnh báo thao túng dư luận và hành vi lan truyền thông tin độc hại. Nhưng sau khi chính quyền Trump mở điều tra về mức độ can thiệp chính trị của AI, Elon Musk rút toàn bộ mô hình ra khỏi hạ tầng liên bang. Điều này đồng nghĩa chính phủ Mỹ mất khả năng phân tích sâu dữ liệu xã hội ngay giữa mùa bầu cử. Ngắt API học máy khỏi các cơ quan dân sự liên bang. Các API từ XAI từng được tích hợp tại Bộ Y tế phân tích xu hướng tâm lý sau đại dịch, Bộ Giáo dục mô hình hóa xu hướng hành vi học tập, Cục An ninh Nội địa phát hiện lan truyền tin giả qua mạng xã hội. Từ ngày 15 tháng 7, tất cả đều chuyển trạng thái về private only. Nếu trước đây, Elon Musk cung cấp hạ tầng dữ liệu cho chính phủ, thì giờ đây ông rút dây ra khỏi tường và để Nhà Trắng sống sót bằng bộ não cũ. Không biểu tình, không tuyên bố, chỉ một chuỗi tín hiệu im lặng đủ để làm chính quyền choáng váng. Không phản hồi, không tuyên bố, chỉ biến mất. Trong một thời đại mà quyền lực thường đến từ tiếng nói, Elon Musk lại chọn vũ khí đáng sợ hơn, sự im lặng có tính toán. Không họp báo, không đăng tweet, không giải thích, nhưng toàn bộ dây thần kinh công nghệ kết nối ông với chính quyền liên bang đã bị ông rút phích cắm, thì ngay lập tức, kênh vệ tinh quân sự bị ngắt tín hiệu, API dân sự bị vô hiệu hóa, kết nối AI bị gỡ sạch khỏi mạng nội bộ các ủy ban chính phủ. Không một dòng thông báo, không một thông cáo báo chí. Mọi hệ thống chỉ lặng lẽ chuyển trạng thái từ online sang endpoint inactive và no rules found. Giống như việc ngắt nhịp tim một cơ thể, không máu đổ nhưng hậu quả không thể đảo ngược. Một quan chức an ninh cấp cao tại Washington nhận định với tờ Politico, đây là cuộc tuyệt giao không cần văn bản, nhưng nó có tác động giống như cắt điện toàn bộ cho hệ thống an ninh quốc gia. Đây không chỉ là một phản ứng, đây là tuyên bố được viết bằng tín hiệu mạng và logic hạ tầng. Và khi hạ tầng là quyền lực, thì ngắt kết nối chính là một cuộc nổi loạn âm thầm mà chính phủ không thể đối thoại được. Không phải bằng phát ngôn, không phải bằng đe dọa, Elon Musk đã không hét lên giữa cơn bão mà chỉ lặng lẽ rút cáp. Ông biến mất khỏi hệ thần kinh của Nhà Trắng, rút khỏi từng sợi dây liên lạc, từng dòng dữ liệu, từng kết nối chiến lược, một cách lạnh lùng, sạch sẽ, không lời từ biệt. Và đó mới là phản kháng đáng sợ nhất trong thời đại hậu công nghệ. Khi kẻ thách thức không cần bước ra đường phố mà chỉ cần tắt tín hiệu. Cái bẫy chính trị tự tạo. Khi người đứng đầu chính phủ phát hiện ra mình không thể kiểm soát một cá nhân vì toàn bộ hệ thống đang sống nhờ người đó. Một cơn giận trước hệ thống bất tuần. Sáng ngày 16 tháng 7 năm 2025, Phòng Tình huống Nhà Trắng, cuộc họp an ninh khẩn được triệu tập. Trong không khí ngột ngạt giữa các bộ trưởng và tướng lĩnh cấp cao, Donald Trump với giọng khàn đặc sau hàng loạt các cuộc vận động tranh cử, ném tập hồ sơ xuống bàn. Vậy là tôi không thể đụng vào một doanh nghiệp tư nhân đang chống lại tôi sao? Một câu hỏi cất lên như tiếng sét giữa không gian bọc thép và điện tử tối tần. Nhưng không ai trả lời, không phải vì không ai hiểu, mà là vì mọi người đều đã hiểu quá rõ. Họ đang ngồi trên một quả bom kỹ thuật số và Elon Musk chính là người giữ công tắc. Bộ Quốc phòng cần Starship để theo dõi miền đông Ukraine. NASA cần SpaceX để đưa hàng hóa lên ISS vì chưa có tàu thay thế. Bộ An ninh Nội địa dựa vào API của XAI để phân tích lan truyền thông tin giả. Và giờ, toàn bộ hệ thống đó đã mở tín hiệu. Trump không giận vì Musk im lặng. Trump giận vì chính ông, tổng thống của một siêu cường, lại bị buộc phải giữ im lặng. Vì chỉ cần một cú bẻ gãy nữa, quyền lực của chính phủ có thể mất đi bộ xương công nghệ. Và trong chính khoảnh khắc đó, Nhà Trắng hiểu ra một điều không ai muốn thừa nhận. Không còn chính phủ nào toàn năng nếu hạ tầng không còn là của họ. Nghịch lý không thể kiểm soát. Sau tiếng gằn giận dữ của Tổng thống Trump tại phòng tình huống, 3 ngày tiếp theo được mô tả là cơn sốt rà soát hợp đồng lớn nhất từ thời chiến tranh lạnh. Từ Lầu Năm Góc đến NASA, từ Bộ An ninh Nội địa đến cơ quan truyền thông chiến lược, hàng trăm trợ lý, chuyên viên và sĩ quan cấp cao được huy động để lập danh mục. Toàn bộ các hợp đồng đang hoạt động với SpaceX, XAI và các công ty vệ tinh liên đới. Nhưng khi dữ liệu tập hợp đủ,
sự thật hiện ra như một vết nứt âm ỉ trong kiến trúc quyền lực. Không thể hủy hợp đồng vì mọi thứ đều sống còn. Starshield đang giữ các vệ tinh trinh sát quân sự ở Đông Âu và Biển Đông. Starlink cung cấp đường truyền thời chiến duy nhất cho liên lạc Ukraine-NATO. Transporter là hệ thống duy nhất có thể triển khai vệ tinh do thám khẩn trong vòng 12 giờ, điều mà NASA và Blue Origin chưa thể làm. Không thể thay thế MERS vì không ai đủ nhanh và rẻ. Blue Origin chưa đủ hạ tầng quân sự. Các đối tác châu Âu mất 2 đến 3 năm để triển khai dịch vụ tương đương. Tập đoàn Lockheed vẫn đang phát triển nền tảng riêng nhưng chưa qua thử nghiệm vũ trụ. Mọi lựa chọn thay thế đều hoặc quá chậm, hoặc quá đắt, hoặc quá xa. Không thể lờ đi vì Elon Musk đã ngắt dây trước. Không còn đường truyền từ XAI đến Ủy ban Quốc phòng, không còn email khẩn từ SpaceX đến Không quân Mỹ, không còn tín hiệu API cho các cơ quan dân sự. Một quan chức Lầu Năm Góc giấu tên nói thẳng với Wall Street Journal, đây là lần đầu tiên một tổng thống muốn loại bỏ một nhà thầu nhưng lại bị chính hệ thống an ninh quốc gia giữ lại như một con tin công nghệ. Nhà Trắng muốn trảm Elon Musk nhưng lại không thể tháo dây truyền máu cho chính mình. Một nghịch lý chưa từng có tiền lệ, chính phủ dân cử bị giam trong một hệ sinh thái mà họ không kiểm soát. Khi Nhà Trắng bị khóa bên trong, một điều chưa từng có trong lịch sử Hoa Kỳ, Nhà Trắng, biểu tượng quyền lực tuyệt đối, bị khóa từ bên trong chính hạ tầng mà họ từng kiểm soát. Không phải bởi thế lực ngoại bang, không phải do hack từ bên ngoài, mà là bởi một người, Elon Musk. Trump là tổng thống, nhưng không có quyền yêu cầu dữ liệu AI nếu bị rút, không thể buộc SpaceX truyền tín hiệu nếu bị ngắt, không thể dùng luật để thay thế hạ tầng chưa có bản sao. Một đế chế công nghệ đã khóa trung tâm quyền lực bằng đúng công cụ mà nó từng tặng. Một quan chức cấp cao mô tả, chúng tôi như đang cố vận hành một thành phố bằng nến khi nhà máy điện đã đi offline. Và đây không còn là xung đột giữa hai cái tôi, mà là cuộc khủng hoảng giữa chính trị cũ và hệ sinh thái quyền lực hậu nhân loại. Trong suốt chiều dài lịch sử, nước Mỹ luôn tin rằng mọi thứ có thể thay thế bằng luật pháp và ngân sách. Nhưng giờ đây họ nhận ra bạn không thể ra lệnh cho một vệ tinh nếu nó không còn bắt tín hiệu của bạn. Starlink, cơn chấn động âm thầm từ không gian. Không tuyên bố, không kháng nghị, không có một dòng tweet. Nhưng cả Lầu Năm Góc cảm nhận được một sự trượt nhịp từ không gian. Theo một báo cáo rò rỉ từ Bộ Tư lệnh Không gian Mỹ, được Axios và Politico đồng xác nhận, Starlink đã âm thầm tạm ngắt băng thông quân sự tại một số khu vực trọng yếu bao gồm Donetsk, Zaporizhia và Kherson, những điểm nóng trên chiến tuyến Ukraine, nơi liên lạc thời gian thực giữa Kiev và NATO từng phụ thuộc vào hạ tầng Starlink. Từ một hành động kỹ thuật điều chỉnh vùng phủ sóng, kết quả là các đơn vị liên lạc mất kết nối đột ngột trong 17 đến 25 phút tại các điểm giáp biên. UAV Mỹ bay trinh sát tại miền đông Ukraine phải chuyển sang chế độ thủ công. NATO buộc phải kích hoạt các mạng dự phòng lạc hậu hơn. Động thái diễn ra chỉ 3 ngày sau khi Trump cảnh báo sẽ hủy hợp đồng Starshield và SpaceX. Không tuyên bố rút thầu, không kiện tụng, Musk chỉ cần tắt mạng ở một tọa độ và toàn bộ hệ thống chiến thuật của Mỹ phải dò lại GPS. Một chuyên gia tình báo châu Âu bình luận với The Spiral, Mỹ không bị bắn hạ vệ tinh, họ chỉ bị người chủ rút dây. Đó là đòn cảnh báo khôn ngoan nhất trong thời đại hậu thiết bị. Và nếu Elon Musk có thể ngắt chiến trường chỉ bằng vài dòng lệnh trên server, thì ai thật sự đang nắm quyền chủ động? Tổng thống Mỹ hay một kỹ sư đang uống cà phê ở Austin? Đe dọa Blue Origin thay thế. Sau đòn tắt tín hiệu không gian của Elon Musk, Nhà Trắng không còn im lặng. Tổng thống Donald Trump chỉ đạo Bộ Quốc phòng và NASA hãy rà soát lại toàn bộ hợp đồng ưu tiên với SpaceX. Chúng ta cần biết còn bao nhiêu thứ có thể chuyển sang Blue Origin. Một nguồn tin nội bộ tiết lộ trên Wall Street Journal, Tổng thống muốn phát đi tín hiệu cứng rắn. Elon Musk không phải không thể thay thế. Với Elon Musk, một cách để siết dây buộc ông quay lại bàn đàm phán. Với công chúng, thể hiện chính phủ mới là kẻ kiểm soát hợp đồng, không phải doanh nghiệp. Với các nhà thầu khác, một cơ hội ngầm để bước vào hệ sinh thái quân sự. Tuy nhiên, ngay cả nội bộ chính phủ cũng thừa nhận sự thật đau đầu. Blue Origin có tiềm lực nhưng chưa có độ tin cậy thực chiến và không thể thay SpaceX trong một sớm một chiều.
Trích phát biểu của một lãnh đạo NASA trên CNN, Nhà Trắng biết rằng chuyển đổi hoàn toàn là bất khả, nhưng việc The Blue Origin ra như một đòn gió chính là cách Trump muốn lấy lại quyền kiểm soát. Từ một liên minh quyền lực từng làm rung chuyển nước Mỹ năm 2020, Trump và Musk giờ đây đang cuốn vào một cuộc đối đầu chiến lược không đơn thuần là chính trị mà là chiến tranh hạ tầng, dữ liệu và AI. Chính phủ dân cử đầu tiên trong lịch sử Mỹ đang bị ràng buộc bởi hạ tầng tư nhân do chính họ ký hợp đồng và giờ không thể tháo ra. Ai sẽ thắng, người kiểm soát ngân sách hay kẻ nắm bằng thông? Liệu Trump có đủ sức tái kiểm soát AI, vệ tinh, dữ liệu bằng luật pháp và đe dọa? Hay Elon Musk sẽ tiếp tục mở rộng một đế chế hậu nhân loại nơi chính phủ chỉ là một khách hàng không ưu tiên? Quý vị đừng quên đón xem YDM Discovery để cập nhật liên tục diễn biến cuộc chiến rúng động chính trường Mỹ giữa Tổng thống Trump và tỷ phú Musk. Xin chào và hẹn gặp lại! Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi. Cảm ơn sự đồng hành của quý vị và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật thêm nhiều thông tin thời sự khác. Xin kính chào và tạm biệt quý vị.